Nhà mình vừa mua biệt thự, bố dắt em trai, mẹ ông chủ chó cùng nhau chuyển vào. Còn tôi, kéo vali nặng trĩu, bị bỏ lại ngoài cửa. Họ bảo tôi về căn hộ cũ tầng 30. Kiếp trước, tôi đã khóc lóc, van xin để được ở lại. Nhưng bố mẹ lại nhốt tôi vào hầm biệt thự để suy nghĩ lại. Sau đó, một trận mưa lớn kéo dài suốt 2 tháng, ngập chìm cả thành phố. Tôi bị kẹt trong hầm và không qua khỏi. Còn bố mẹ và em trai kịp chạy về căn hộ cũ, thoát nạn. Một lần nữa mở mắt, tôi trở về ngày chuyển nhà này. Con gái chết tiệt, đặt hành lý xuống. Con về căn hộ cũ mà ở đó tầng 30, không khí tốt hơn. Trước đây chúng ta ở tòa 15, phòng 3001. Đó là tầng cao nhất, cách khu biệt thự chỉ 5 phút đi bộ. Chỉ 5 phút thôi. Nhưng trong lòng tôi, sóng gió đang cuồn cuộn. Bởi vì tôi đã sống lại, bề ngoài tôi im lặng. Nhưng trong lòng dậy sóng dữ dội. Tôi nhớ lại tất cả những gì đã xảy ra. Tim vẫn run rẩy vì sợ hãi. Ông trời ơi, sao lại như vậy chứ? Con bé này, tao bảo mày đặt hành lý xuống rồi về căn hộ cũ. Mày điếc à? Bố tôi luôn thế. Với tôi thì toàn đánh đập hoặc mắng mỏ. Nhưng lần này, tôi chọn lùi lại một bước, từ từ ngẩng đầu lên. Cố gắng nở một nụ cười. Dạ vâng, con sẽ về ngay. Con không làm phiền mọi người đâu. Con sẽ về căn hộ cũ thật ngoan. Không làm phiền gia đình mình nữa. Thật thú vị làm sao? Sao cuộc đời lại khác biệt đến thế? Em trai thì hoạt bát đáng yêu, còn chị gái thì như một cái bóng vô hình, nhìn đã thấy bực mình. Ôi bố ơi, đừng nói chị như vậy mà. Chị là người ít nói thôi. Chị thích làm hơn là nói mà. Em trai cười lộ cả má lúng đồng tiền. Thoạt nhìn như đang bênh vực tôi, nhưng thực chất đầy vẻ tự mãn. Thôi, vào nhà nhanh lên, đừng để ý con bé này nữa. Trời nóng quá chịu không nổi. Đừng để cúng cưng của mẹ bị nóng nhé. Mẹ ông chủ chó Tê đi bước nhanh vào nhà. Cả gia đình 3 người vui vẻ chuyển vào biệt thự mới. Không ai thèm nhìn tôi thêm một lần, nhưng tôi nắm chặt chiếc chìa khóa căn hộ cũ trong túi. Lòng căng thẳng bỗng chốc thả lỏng. Kiếp này, tôi không còn mơ về tình thân nữa. Điều tôi cần bây giờ là mạng sống. Căn hộ cũ chính là mạng sống của tôi. Cả nhà đều quên mang theo chìa khóa. Chỉ có mình tôi mang theo. Chiếc chìa khóa này sẽ quyết định mạng sống của tất cả mọi người. Tôi quay lưng bước đi. Lòng chợt thấy nhẹ nhõm kỳ lạ. Tôi biết rõ, đêm nay sẽ có một trận mưa lớn kỳ lạ đổ xuống. Nó đủ sức phá hủy toàn bộ khu biệt thự, và các chuyên gia dự đoán nó có thể kéo dài suốt 2 tháng. Toàn bộ tầng thấp của khu dân cư sẽ gặp nguy hiểm. Nhưng dù mưa lớn đến đâu cũng không thể ngập tới tầng 30 được. Vậy nên, tôi chỉ cần tích trữ đủ thức ăn, rồi khóa chặt cửa sổ và cửa chính là có thể sống sót an toàn. Đã quyết định xong, tôi lập tức chạy tới siêu thị gần khu nhà để mua sắm điên cuồng. Đáng tiếc, tôi chẳng có nhiều tiền, chỉ có vỏn vẹn 300 tệ tiết kiệm từ lâu. Tôi cố gắng mua những thứ thiết yếu, bền và gọn nhẹ, bao gồm mì ăn liền, nước khoáng, thực phẩm chế biến nhanh. Tiền quá ít, thật sự không đủ. Nếu mưa lớn kéo dài suốt 2 tháng, tôi có sống sót cũng chỉ trong cảnh đói khát mà thôi. Đang lo lắng,